Thì chủ quan mà nói thì tôi cũng thấy là cái tên nó cũng đi theo năm tháng và nó cũng được người ta nhớ tới cũng theo cái tên đó, mặc dù là có thể là cái nội dung nó sẽ là một cái chuyện khác, ấn tượng, chất lượng hay là ghi nhớ, nhưng mà cái tên người ta sẽ nhớ và người ta sẽ truyền khẩu và người ta sẽ subscribe, người ta sẽ gọi là đăng ký để mà định hình cái tên đó. Thì đây cũng là một cái ý mà tôi nghĩ là thôi thì thời lượng chúng ta cũng không có nhiều và cũng không còn nhiều, nên là hôm nay chúng ta sẽ tạm xoay quanh cái câu chuyện về khởi nghiệp làm YouTube, đặc biệt ở mảng giáo dục, xung quanh một số cái câu chuyện ngày hôm nay. Thì hy vọng là các thính giả gần xa cũng sẽ cảm nhận được cái tinh thần mà các khách mời là anh Trương Đức Long và anh Thanh Đình Nguyên gửi vào chương trình, chia sẻ đồng cảm và cũng muốn hỏi thêm trước khi chúng ta cũng tạm khép lại cái chuyên đề ngày hôm nay về chủ đề này. Thì 2023 cái điểm rơi của nó cũng sẽ có nhiều bùng nổ cho những người làm YouTube, bởi vì như anh Bình lúc đầu có nhắc về một cái bối cảnh Covid nó khác, bây giờ một cái thời kỳ trở lại bùng nổ hơn của công nghệ, của các cái thiết bị số, rồi những cái đòi hỏi hơn với những người làm YouTuber. Thì câu hỏi này xin dành cho anh Bình trước, bởi vì cái câu hỏi này nó cũng mang cái yếu tố chuyên nghiệp, chuyên môn và những cái trải nghiệm nữa. Dạ, cảm ơn anh Thái. Thì anh Thái có nhắc lại cái câu chuyện Covid, thì đỉnh điểm là những tháng năm đầu của năm 2020. Mình có nghiên cứu về tần số học thì mình có phân tích 2020 chúng ta lấy 2 cộng 2 là ra 4. Thì trong cái quy tắc của tần số học, năm cá nhân cũng như năm thế giới mà năm số 4 là sẽ tuột xuống đáy sâu, đáy chủng. Và hiện tại chúng ta đang ở 2023 thì chúng ta cộng lại là 2 cộng 2 cộng 3 là 7. Thì số 7 cũng là một cái đáy chủng. Thì mình cũng có làm video này trên kênh Thanh Bình Nguyên. Hy vọng rằng tại vì hiện tại chúng ta đang ngồi ở đây hôm nay là ngày 1 tháng 4, là ngày cá tháng 4. Đôi khi mình nói giống như là mình đang nói dối vậy thôi. Nhưng mà có thể từ giờ đến 31 tháng 12 năm 2023 cũng không biết chuyện gì xảy ra. Có thể một cái đại dịch nào đó xảy ra, hoặc là có một cái câu chuyện gì đó, cho nên chúng ta cũng chờ đợi thử. Và những cái điều này các bạn cũng có thể theo dõi trên kênh của Thầy Giáo Chân Đất, những cái sự chia sẻ về đề tài giáo dục hoặc câu chuyện cuộc sống, hoặc trên kênh của Thanh Bình Nguyên sẽ có những cái đề tài rất là hấp dẫn. Và hy vọng rằng là con số 7 nó lại có một cái đặc điểm hay nữa của năm 2023, đó là con số của tâm linh. Mà cái này trên Hoàng Thái anh rành lắm, cho nên là trong tương lai tới sẽ có những video tiếp theo mà mình sẽ chia sẻ, và có anh Hoàng Thái tham gia cùng với anh Trương Đức Long luôn trong kênh Thầy Giáo Chân Đất và kênh Thanh Bình Nguyên. Dạ, cảm ơn. Rồi xin mời anh Long, bởi vì anh Bình cũng đã nói gần như đủ ý rồi, anh sẽ bổ sung những cái ý gì mà còn thiếu. Thực ra thì tôi cũng mới tập tành làm cái YouTube thôi. Thì cái việc mà tôi muốn chia sẻ với các bạn là khi chúng ta theo dõi một cái kênh nào thì chúng ta thấy có một cái điều như thế này nè, một điều hết sức là thú vị. Tức nghĩa là những cái kênh YouTube các bạn được trải nghiệm về du lịch, thay vì các bạn không có tiền đi Thụy Sĩ thì bạn theo kênh một cái YouTube mà review về du lịch, bạn ở một góc độ nào đó bạn có thể đi Thụy Sĩ được. Ở một cái góc độ nào đó bạn đang khó khăn trong vấn đề, chúng ta đang cần làm một cái điều gì đó mà chúng ta không làm được, đơn giản như chúng ta sửa chữa những cái vật dụng trong nhà thôi, thì chúng ta lên kênh YouTube, có những cái kênh YouTube hướng dẫn chúng ta làm được. Thậm chí là các bạn là đang một bạn nào đó chuẩn bị ra mắt là gia đình bạn trai mà nào giờ cũng chẳng biết làm món gì, thì YouTube cũng là một nơi các bạn có thể trải nghiệm, các bạn có thể nấu một món ăn nào đó để cho mọi người trong cái gia đình của bạn trai của mình cảm thấy là thú vị. Và đâu đó thì tôi nghĩ rằng có những kênh YouTube vô tình vì một cái cá nhân nào đó của mình, bạn review sai sự thật, dẫn đến ảnh hưởng cho một dịch vụ hoặc là một cái ngành hàng nào đó. Thì cái điều này tôi không cần nói ra đâu, nhưng mà các bạn cũng thấy rõ ràng là nó đã có những cái hệ lụy như vậy. Và dĩ nhiên bên cạnh đó thì có những bạn làm YouTuber đã giúp cho chị A, chị B, chú C, chú D phát triển một cái ngành nghề, một cái dịch vụ nào đó mà theo như các bạn thấy, ok, chúng ta cần phải trải nghiệm, chúng ta cần phải làm để giúp đỡ cho những mảnh đời như vậy. Thì cái điều mà tôi muốn chia sẻ, muốn nói chuyện với các bạn nghe đài ngày hôm nay, đó là khi chúng ta làm một cái kênh YouTube thì chúng ta cần phải chú ý đến điều gì.
chúng ta cần phải chú ý. Ở đây tôi không nói đến vấn đề giáo dục đâu, giáo dục nó khô khan lắm. Các bạn thấy rõ ràng là nhiều khi là tất cả các trường học đều để là hãy đến trường vì niềm vui, nhưng mà tôi nghĩ rằng khoảng trên 70-80% là các bé khóc lóc khi đến trường rồi. Đó thì cái câu chuyện như vậy. Nhưng thành ra là hãy làm YouTube dù để kiếm tiền nhưng hãy công tâm. Hãy công tâm. Câu chuyện kiếm tiền là một câu chuyện thực tế, ai cũng mong kiếm tiền, nhưng mà kiếm tiền như thế nào để nó phù hợp với lại cái đạo đức, đó là câu chuyện các bạn cần phải suy nghĩ. Rồi cái đó là mặc định anh Long, và tôi cũng khuyến khích và mọi người cũng đang khuyến khích nhau cái vấn đề kiếm tiền thông qua lao động trên YouTube. Và ở đây không chỉ là mảng giáo dục nữa, mà tôi cũng chủ quan cho rằng là giáo dục nó là một cái nền tảng ban đầu để chúng ta mở rộng ra những cái mảng khác, như những gì mà các YouTuber ở những cái mảng khác cũng đã từng làm. Họ làm về du lịch, sau đó họ chuyển qua ẩm thực, rồi ẩm thực họ quay lại những cái giá trị về lịch sử, văn hóa, rồi thậm chí là những cái câu chuyện về chính trường khác cũng hoàn toàn có thể. Không biết là anh Bình cũng có bổ sung ý kiến gì thêm cho cái ý này? Dạ, về cái chuyện mà chốt lại cho YouTube á, thì mình chỉ muốn chia sẻ một điều thôi. Cái tên ghép lại của chữ YouTube, nếu như những YouTuber thật sự chưa biết thì hãy quay trở lại search ý nghĩa của nó. Tại vì Google tạo ra YouTube và mua lại từ một cái công ty của bắp thôi, và sau đó đẩy mạnh lên trở thành phạm vi toàn cầu. Và hiện tại là YouTube người ta đang kiếm tiền từ chính những YouTuber, từ những người mà đi lên video xem trên mạng, viral digital đó, là một cái con số khủng khiếp. Mình chỉ nói đơn giản như sau. Ví dụ như một cái kênh mà anh Long có nhắc đến về du lịch đó, thì chắc chắn các bạn sẽ biết có cái chữ khoai ha. Thì đó là một người bạn của mình, một người em của mình. Và hiện tại theo như mình biết, cái kênh của bạn là mỗi một tháng phải kiếm được vài trăm triệu đồng từ tiền Việt. Nếu như đổi với tiền đô, hôm nay đô là 23.000, thì bạn này tính bằng đô, tại vì YouTube sẽ gửi cho chúng ta bằng tiền đô. Vậy thì cái tiền mà YouTube họ lấy là tới 55% lận. Còn tiền của YouTuber thì chỉ có 45%, mà trong khi đó chúng ta phải bỏ ra hàng bao nhiêu công sức, mệt mỏi, vất vả, thậm chí còn bị đe dọa bởi vì những cái video mà các bạn lỡ làm mà nó có dính dáng gì đó về cuộc đời, về xã hội gì đó. Rồi, thì bây giờ làm YouTube thì mình cũng hy vọng giống như anh Long nói là hãy làm với cái tâm. Đó, khi có cái tâm rồi thì đến cái tầm. Đó, thì sau đó là chúng ta sẽ có tiền một cách chân chính. Dạ vâng. Rồi, rất hay. Không chỉ là một viên kịch, biên tập, một nhà văn nữa, mà là một MC rất là thú vị khi mà cuộc trò chuyện ngày hôm nay với anh Thanh Bình Nguyên và kể cả anh Trương Đức Long, một thầy giáo thì mặc nhiên cũng có tố chất của một MC rồi. Thì xem ra một cái sự hội tụ ngày hôm nay để các khán thính giả gần xa cũng cảm nhận là làm YouTube hay một cách khác YouTuber khởi nghiệp thì nó cũng có những cái đam mê, có những cái tố chất, rồi từ đó những cái hữu xạ tự nhiên hương nó sẽ đến với mình bằng cái công sức lao động chính đáng và có tâm và có những cái chất lượng cuộc sống nó được lan tỏa. Thì rất cảm ơn hai khách mời của chúng ta ngày hôm nay trong cái chừng mực của chương trình, một cái chủ đề mà chúng ta sẽ còn phải nói rất nhiều cái điểm, những cái vấn đề khác nữa, ví dụ như là những cái cách kỹ xảo trong hình ảnh, những cái thiết bị, những cái công nghệ đem lại, và những cái yếu tố của cameraman, những yếu tố của hậu kỳ, vân vân, rất nhiều. Mà cái điều này thì có lẽ khách mời anh Thanh Bình Nguyên sẽ là khách mời của chúng tôi trong những số tiếp theo, và kể cả anh Trương Đức Long. Thì trước khi khép lại chương trình này thì cũng muốn các khách mời cũng có những cái cảm xúc và những lời chào các thính giả của chúng ta và những cái suy nghĩ của mình khi tham gia cái chủ điểm ngày hôm nay. Xin mời anh Trương Đức Long. Lại tiếp tục cảm ơn anh. Lại tiếp tục cảm ơn Phan Hoàng Thái, tiếp tục cảm ơn ban biên tập của đài FM 99,9 MHz đã tạo điều kiện cho anh em chúng tôi chia sẻ. Và tôi không biết rằng là những cái là tôi chia sẻ trên sóng ngày hôm nay nó có thú vị hay không thì tôi không biết, nhưng mà tất cả những cái gì tôi chia sẻ nó đều thật lòng, nó đều giống như cái tên là thầy giáo chân đất của tôi. Tôi thì ít nhiều gì đó thì trong những cái chia sẻ đó thì cũng sẽ hỗ trợ cho các bạn nghe đài có được một chút ít kinh nghiệm, có một chút ít trải nghiệm để có thể là có một cuộc sống nó có thể là nó tốt hơn. Có thể là làm một cái kênh YouTube nào đó nó sinh động hơn, có ích hơn. Cảm ơn anh Trương Đức Long, thầy giáo Trương Đức Long, thầy giáo chân đất.
Và hầu như là mỗi khi mà nghe các khách mời nói những cái lời chân tình và có những cái giá trị về khiêm tốn á, thì tôi cũng lại phải nói với họ là cái sự khiêm tốn nó cũng là một cái liều thuốc rất là tốt, và nó cũng là cái chất xúc tác rất là tốt trong mọi cái công việc, và đặc biệt là làm YouTuber nữa. Và xin mời anh Thanh Bình Nguyên. Dạ vâng, cảm ơn anh Thoái, cảm ơn anh Long, cảm ơn ban biên tập của đài, cảm ơn tất cả khán thính giả. Mình thì chia sẻ nó thực tế hơn chút xíu như sau. Kênh YouTube hoặc là tự làm YouTuber vô cùng đơn giản, chỉ cần một cái điện thoại thôi là có thể làm để chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn của chính chúng ta, và trong tương lai thì sẽ có tiền để YouTube bật cho chúng ta. Và hiện tại thì mình cũng là một người hướng dẫn chia sẻ cho những YouTuber mới hoặc những người chưa từng làm YouTuber. Thì nếu như mà trong một cái tương lai tới mà nếu như các anh chị các bạn mà đang nghe chương trình này mà muốn làm YouTuber thì một, liên hệ với anh Hoàng Thái, tại vì anh phụ trách biên tập ở đây. Hai là có thể lên kênh YouTube Thầy Giáo Chân Đất hoặc kênh YouTube Thanh Bình Nguyên. Thanh Bình Nguyên có những cái khóa miễn phí hỗ trợ giúp cho tất cả những bạn mới làm kênh YouTube. Ngoài ra mình cũng sẽ có những cái cách thức để mà chia sẻ chuyên sâu để cho tất cả các anh chị các bạn được bật kiếm tiền sớm nhất, thậm chí trong một ngày. Như kênh của Thầy Giáo Chân Đất là định phải làm khoảng 1 tháng đến 3 tháng. Nhưng sau khi mình bàn bạc, mình trao đổi với YouTube, tại vì Việt Nam này có đại diện của YouTube, thì lập tức là họ hỗ trợ cho, và họ đã tạo cho anh Long hiện tại sụp khủng khiếp và giờ khủng khiếp. Dạ vâng, xin cảm ơn. Dạ, xin cảm ơn anh Thanh Bình Nguyên cũng đã chia sẻ thêm những cái câu chuyện đằng sau việc làm một cái YouTube, và căn bản là vẫn là văn ngôn võ luyện, xin lỗi, vẫn phải là một cái gì thực tế, những cái gì mà trải nghiệm thực tế so với những lý thuyết. Tuy nhiên lý thuyết nó cũng là một cái điều căn bản để nói là việc thực hành nó được trôi chảy suôn sẻ hơn, và đặc biệt là không học thầy không bằng học bạn, nó cũng là một cái gì đó rất là đời sống khi mà chúng ta việc làm một cái việc gì đó, và trong YouTube cũng vậy. Chương trình tạm khép lại ở đây, và cảm ơn hai khách mời của chúng ta, Thầy Giáo Chân Đất Trương Đức Long và đạo diễn biên kịch Thanh Bình Nguyên cũng tham gia về chủ đề làm YouTube dễ hay khó trong mảng giáo dục. Và hy vọng là những cái số tiếp theo chúng tôi cũng sẽ tiếp tục mở rộng cái câu chuyện này, như đã nói, thông qua thiết bị, thông qua hậu kỳ, thông qua những cái giá trị học hỏi để mở rộng kinh nghiệm. Hoàng Thái thực hiện chương trình nói lời cảm ơn quý vị các bạn đã theo dõi chuyên đề của chúng tôi. Xin nói lời chào tạm biệt.